Anh em nào theo dõi MotoGP 2025 cũng biết được nhân tình thế thái của giải đua này là như thế nào. Sau nửa chặng đường của mùa giải năm nay, chúng ta đã đi được 12 chặng rồi anh em à. Thì Marc Marquez đang dẫn đầu bảng tổng sắp với 381 điểm. Nhưng mà 381 điểm này chúng ta phải xét trên mối tương quan với người xếp thứ hai và người xếp thứ ba. Người xếp thứ hai là Alex Marquez, em trai của Marc Marquez. Alex Marquez đang có số điểm là 261 điểm. Điều đó có nghĩa là Marc Marquez đang cách người em của mình, cũng là đối thủ cạnh tranh trực tiếp cho chức vô địch, lên tới 120 điểm. Trong khi đó, người đồng đội Francesco Bagnaia có 213 điểm sau 12 chặng đua, và khoảng cách giữa Marc Marquez và Pecco Bagnaia là 168 điểm. Điều đó chúng ta có thể suy luận ra Pecco Bagnaia gần như là đã hết hy vọng giành cúp vô địch ở mùa giải năm nay. Alex Marquez nói với khoảng cách 120 điểm và với phong độ hiện tại của Marc Marquez thì giành cúp năm nay là điều không thể, impossible. Chỉ có Tom Cruise mới hy vọng là giành cúp từ tay của Marc Marquez ở mùa giải năm nay mà thôi. Câu hỏi mà người ta đặt ra bây giờ đó là khi nào Marc Marquez sẽ chính thức, ở đây là chính thức, nâng cúp mùa giải năm nay. Còn trên lý thuyết và trên thực tế thì thực sự là Marc Marquez đã chạm một tay vào chức vô địch rồi. 120 điểm là một khoảng cách mênh mông dịu vợi với Alex Marquez, với người anh trai của mình. Alex Marquez chạy chiếc GP24, trong khi đó Marc Marquez chạy chiếc GP25, và Marc Marquez là tay đua thiên biến vạn hóa hơn rất nhiều so với Alex Marquez. Alex Marquez chưa bao giờ đua vô địch MotoGP cả. Trong khi đó thì Marc Marquez đã có 6 chức vô địch MotoGP với nhiều màn trình diễn làm nức lòng khán giả Việt Nam cũng như là khán giả trên toàn thế giới. Marc Marquez đã đưa MotoGP vào một trạng thái khá là nhàm chán. Đó là tuần nào chúng ta cũng thấy tay đua số 93 đứng ở trên bục podium giành chiến thắng, và đặc biệt là 5 chặng đua vừa qua, 5 chặng đua liên tiếp vừa qua thì 10 cuộc đua sprint và cuộc đua chính vào ngày Chủ nhật thì người chiến thắng chỉ là một cái tên thôi, Marc Marquez. Mỗi khi mà ra sân thì cơ hội giành chiến thắng của Marc Marquez là rất lớn. Nhưng đây không phải là lỗi của tay đua số 93. Đây không phải là điều mà chúng ta đổ lỗi cho Marc Marquez được. Nhiệm vụ của Marc Marquez là ra sân và thi đấu tốt nhất trong khả năng của mình, tốt nhất với chiếc xe mà Ducati cấp. Còn chuyện MotoGP có trở nên nhàm chán hay không, có trở nên kém thu hút hay không thì thực sự đó không phải là vấn đề của Marc Marquez. Mỗi tay đua đều có sự ích kỷ của riêng mình. Họ chỉ muốn là tay đua chiến thắng mà thôi. Họ muốn lưu danh vào lịch sử chứ không phải là để chiều lòng bất cứ ai. Họ thi đấu là trước hết vì chính bản thân mình chứ không phải là chiều lòng người A, người B, người C. Marc Marquez cũng như vậy. Anh ra sân là để giành chiến thắng, để thỏa mãn cơn khát giành chiến thắng của mình, cơn khát đam mê giành chức vô địch thế giới của mình, được ghi tên vào ngôi đền của những tay đua huyền thoại, của những tay đua vĩ đại nhất. Còn bây giờ chúng ta không thể nào nói là ok, Marc ơi, bây giờ là gần như là cậu sẽ giành chức vô địch rồi đó, bây giờ cậu hãy đua chậm lại một tí, hoặc là cậu hãy nhường cho các tay đua khác một tí. Không có chuyện đó xảy ra. Nhiệm vụ của các tay đua khác là hãy thể hiện hết sức mình, chẳng hạn như là Bagnaia, Fabio Di Giannantonio hay là Marco Bezzecchi. Tất cả những tay đua này đều phải có trách nhiệm, phải thể hiện được một điều gì đó để mà làm cho giải đua này trở nên hấp dẫn hơn. Còn nhiệm vụ của Marc Marquez là ra sân và giành chiến thắng. Các hãng xe khác cũng phải làm điều gì đó để cạnh tranh được với Marc Marquez và Ducati. Còn nhiệm vụ của Marc Marquez chỉ là ra sân và
thi đấu thật hay, giành podium, giành chiến thắng, giành chức vô địch. Đó là đam mê, đó là cái tôi của mỗi tay đua. Phải ra sân thi đấu hết khả năng của mình. Marc Marquez không thể nào kiểm soát tất cả mọi thứ, anh chỉ kiểm soát được bản thân mình mà thôi. Kiểm soát những gì mình thể hiện ở trên sân đua, ở ngoài sân đua. Còn những vấn đề khác là chuyện của ban tổ chức, của các hãng xe khác. Chúng ta không thể nào đổ lỗi. Tại vì Marc Marquez thi đấu hay quá cho nên MotoGP bây giờ kém hấp dẫn hơn so với ngày xưa khi mà các tay đua đều có khả năng giành chiến thắng. Một mùa giải chúng ta đã chứng kiến là có tới mười mấy tay đua giành chiến thắng. Mười mấy thì hơi quá nhưng mà có khoảng top 10 tay đua giành chiến thắng. Ai cũng có khả năng giành chiến thắng cả. Nên Marc Marquez thống trị như thế này thì làm cho MotoGP trở nên nhàm chán. Không phải như vậy. Ý kiến của mình đó là chuyện mà nhàm chán hay không á là chuyện của các hãng xe khác, của các tay đua khác, của ban tổ chức. Còn nhiệm vụ của Marc Marquez là chỉ biết đến bản thân mình. Nghe có vẻ là hơi ích kỷ, nhưng mà tay đua nào cũng vậy. Tay đua nào cũng chỉ muốn ra sân và giành chiến thắng mà thôi. Người ta chỉ nhớ đến tay đua giành chiến thắng, chứ người ta không nhớ đến một tay đua nào đó về trong top 10, về trong top 5. Ngay cả vị trí thứ hai cũng đã là một vị trí bị lãng quên, huống chi là những vị trí top 10, top 5. Đúng không anh em? Nhiệm vụ của Marc Marquez đó là mang về vinh quang cho bản thân và qua đó gián tiếp mang về vinh quang cho Ducati. Với 381 điểm, Marc Marquez có thể yên tâm nghỉ hè. Làm sao thì làm, tránh chấn thương nặng. Nếu như mà trong thời gian nghỉ hè 4-5 tuần gì đó, Marquez tập luyện motocross hoặc là tham gia vào các hoạt động quảng bá hình ảnh cho các cái thương hiệu á, thì hãy tránh những cái chấn thương nặng. Chúng ta không biết được là chuyện gì sẽ xảy ra, không ai biết trước được tương lai. Nhưng mà nếu chúng ta có thể chắc chắn một điều gì đó thì chúng ta có thể chắc chắn về cái chết này, chúng ta có thể chắc chắn về thuế này, và chúng ta có thể chắc chắn là Marc Marquez sẽ giành chức vô địch mùa giải năm nay. Đó là điều đã được dự đoán từ trước. Một tay đua xuất sắc, có thể gọi là xuất sắc nhất ở MotoGP, và điểm số đã nói lên điều đó. Chạy một chiếc xe gọi là thiện chiến nhất. So với chiếc GP24 thì có thể là thua kém hoặc là hơn một số điểm nào đó, nhưng mà về cơ bản thì hai chiếc xe này có thể gọi là cùng chia sẻ chung một linh hồn. Một tay đua xuất sắc nhất, một chiếc xe thiện chiến nhất thì kết quả ai cũng có thể đoán ra được rồi. Còn cái chuyện mà MotoGP có nhàm chán hay không, có kém thu hút hay không á, thì đó không phải là chuyện của Marc Marquez, mà ban tổ chức và các hãng xe cần phải tìm ra cách nào đó để mà làm cho nó hấp dẫn hơn. Anh em thấy nhận định này như thế nào thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Cảm ơn rất nhiều và chúc các bạn một buổi tối tốt lành.